Xuân qua hè đến, xung đột Nga-Ukraine vẫn còn nhiều bế tắc. Giữa lúc đó, Ukraine nhận tin vui, theo cao ủy đối ngoại EU, các phi công Ukraine bắt đầu khóa huấn luyện lái chiến đấu cơ F-16. Ukraine tổ chức tập trận ở Kiev, ông Zelensky thăm binh sĩ tiền tuyến. Sếp cơ quan tình báo Đức nhận định Nga có thể duy trì chiến dịch quân sự trong thời gian dài. Theo Moscow, G7 muốn gây áp lực tâm lý, quân sự, chính trị đối với Trung Quốc, Nga. Ngoài ra, Thứ trưởng Ngoại giao Nga cáo buộc Mỹ thao túng dữ liệu về New START. Ở diễn biến khác, Thủ tướng Nga sẽ gặp Chủ tịch Tập Cận Bình trong chuyến công du Trung Quốc. Chiến hạm Mỹ lớn nhất thế giới sắp có chuyến thăm biểu tượng đến Na Uy. Quốc hội Pháp bắt đầu xem xét dự luật tăng kỷ lục ngân sách quân sự. Theo học giả, thỏa thuận quốc phòng với Papua New Guinea cho thấy nỗ lực kiềm chế Trung Quốc của Mỹ. 8 đảng đối lập Thái Lan ký thỏa thuận với hy vọng lập chính phủ liên minh. Một số tin tức không kém phần quan trọng. Bang Florida của Mỹ bị kiện vì cấm công dân nhiều nước sở hữu bất động sản. Chứng khoán Mỹ sụt giảm khi xuất hiện ảnh giả về vụ nổ gần Lầu Năm Góc. Công ty mẹ của Facebook nhận mức án phạt kỷ lục 1,2 tỷ euro. Ý kiến trái chiều về thông tin Pháp thắp ngọn đuốc Olympic trên tháp Eiffel. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình tin quốc tế phát sóng ngày 24 tháng 5. Thưa quý vị, Ukraine trong nhiều tháng đã đề nghị phương Tây chuyển tiêm kích tiên tiến như mẫu F-16 nhằm củng cố năng lực phòng không. Đặc biệt là trong những ngày qua, chủ đề huấn luyện phi công và cung cấp chiến đấu cơ cho Kiev đã nóng lên tại châu Âu. Theo TASS, cao ủy EU về chính sách đối ngoại ông Josep Borrell ngày 23 tháng 5 tuyên bố các phi công Ukraine đã bắt đầu khóa huấn luyện sử dụng máy bay chiến đấu F-16 ở một số quốc gia. Ông Josep Borrell phát biểu tại một cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng EU. Tôi rất vui mừng vì cuối cùng khóa đào tạo cho các phi công Ukraine đã bắt đầu ở một số quốc gia. Điều này sẽ mất thời gian nhưng nên diễn ra càng sớm càng tốt. Các khóa huấn luyện sẽ mở ra cơ hội cung cấp chiến đấu cơ F-16. Theo ông, một trong các nước đã bắt đầu huấn luyện là Ba Lan. Mọi thứ luôn diễn ra giống nhau với xe tăng Leopard và máy bay chiến đấu F-16. Ban đầu khi chúng tôi thảo luận, mọi người có vẻ ngần ngại, nhưng cuối cùng vẫn có quyết định cung cấp hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Nhà ngoại giao hàng đầu EU nói thêm. Tuần trước, Tổng thống Joe Biden cho biết Mỹ sẽ hỗ trợ nỗ lực của các đồng minh nhằm huấn luyện phi công cho Ukraine. Chính quyền Mỹ cũng cung cấp một số chi tiết về kế hoạch trang bị cho lực lượng không quân Ukraine, các tiêm kích do Mỹ sản xuất và các máy bay thế hệ thứ tư khác. Mới đây, CNN dẫn lời Bộ trưởng Không quân Mỹ Frank Kendall ngày 22 tháng 5 tuyên bố sẽ cần vài tháng để chuyển các mẫu máy bay chiến đấu F-16 đến Ukraine. Bộ trưởng Không quân Mỹ Frank Kendall nói với các phóng viên rằng sẽ mất vài tháng để Ukraine có khả năng vận hành F-16 và một số điều cần phải được giải quyết trước khi Kiev có thể sử dụng máy bay phản lực với số lượng lớn. Tuy nhiên, theo một quan chức Mỹ, đó vẫn là khoảng thời gian tương đối nhanh vì thông thường phải mất hơn 2 năm để đào tạo phi công mới của Mỹ sử dụng máy bay F-16. Một khóa học bồi dưỡng cho phi công F-16 đã dừng lái máy bay chiến đấu trong một khoảng thời gian dài, cũng có thể kéo dài tới 5 tháng. Trong các tháng qua, Mỹ đã liên tục khẳng định máy bay chiến đấu không nằm trong danh sách ưu tiên và việc cung cấp máy bay sẽ rút cạn nhanh chóng nguồn ngân sách sẵn có dành cho viện trợ Ukraine, thay vì các vũ khí quan trọng hơn như là xe tăng Abrams và tên lửa Patriot. Theo Bộ trưởng Kendall, việc chính quyền Mỹ thay đổi đột ngột động thái cho thấy đây là thời điểm thích hợp để bắt đầu củng cố quân đội Ukraine cho tương lai. Trong khi đó, tại Ukraine, nhà lãnh đạo Volodymyr Zelensky đã đến thăm các binh sĩ trên tiền tuyến và theo hãng thông tấn Nga TASS, Ukraine đang tổ chức cuộc tập trận quân sự ở thủ đô. Sky News ngày 23 tháng 5 đưa tin Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến thăm các binh sĩ tiền tuyến để chúc mừng họ nhân ngày Thủy quân lục chiến Ukraine. Nhà lãnh đạo đã đăng tải các tấm hình cho thấy ông đang trao thưởng và chụp ảnh với một nhóm lính thủy đánh bộ, những người bảo vệ đất nước. Hôm nay tôi ở đây để chúc mừng những binh sĩ của Ukraine trong ngày Thủy quân lục chiến, ông Zelensky viết trên Telegram. Trong khi đó, theo TASS, một cuộc tập trận quân sự với sự tham gia của các lực lượng phòng thủ của Kiev đang diễn ra tại thủ đô của Ukraine ngày 23 đến 25 tháng 5. Lực lượng mặt đất của Ukraine ngày 23 tháng 5 thông báo trên Telegram sẽ có hoạt động di chuyển của các binh sĩ và thiết bị hạng nặng liên quan đến cuộc tập trận. Bình luận về khả năng của Nga, TASS ngày 23 tháng 5 dẫn lời Chủ tịch của Cơ quan Tình báo Liên bang Đức, ông Bruno Kahn nhận định Moscow có khả năng duy trì chiến dịch quân sự ở Ukraine trong thời gian dài. Như trước đây, Nga vẫn có khả năng duy trì chiến dịch quân sự trong thời gian dài. Hãng thông tấn DPA dẫn lời người đứng đầu cơ quan tình báo cho biết. Ông còn lưu ý cơ quan tình báo
không thấy rằng xung đột đã làm lay chuyển quyền lực của nhà nước Nga. Khi được hỏi liệu tình báo Đức có dự đoán được rằng chiến dịch quân sự sẽ xảy ra hay không, ông nói đã có những dấu hiệu được ghi lại 14 ngày trước khi nổ ra cuộc xung đột. Theo đài CCTV, Liên minh châu Âu EU không thể đạt được đồng thuận về đợt trừng phạt mới đối với Nga trong cuộc thảo luận mới nhất giữa các ngoại trưởng tại Bruxelles vào hôm 22 tháng 5. Cao ủy EU về chính sách đối ngoại Josep Borrell còn tiết lộ EU sẽ hoàn thành mục tiêu ban đầu là đào tạo 15.000 binh sĩ Ukraine. Vòng trừng phạt thứ 11 được thảo luận tập trung vào các biện pháp nhằm ngăn chặn hành vi lách trừng phạt và bảo đảm hiệu quả của các hình phạt không bị suy yếu. Theo Cao ủy EU về chính sách đối ngoại Josep Borrell, ông Borrell cho biết sau cuộc thảo luận rằng EU đã hoàn thành mục tiêu ban đầu là đào tạo 15.000 binh sĩ Ukraine và sẽ tăng gấp đôi số quân được huấn luyện trước cuối năm nay. Trong khi đó, phát biểu sau cuộc họp, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto cho biết EU nên rút kinh nghiệm từ các lệnh trừng phạt thất bại trước đó, đồng thời lưu ý rằng châu Âu đang chịu ảnh hưởng từ các lệnh trừng phạt hơn là Nga. Theo ông, một vòng trừng phạt mới sẽ dẫn đến những vấn đề thậm chí còn lớn hơn, chẳng hạn như làm suy yếu khả năng xuất khẩu của các công ty châu Âu và do đó làm tổn hại đến khả năng cạnh tranh của chính châu lục. Vị quan chức còn nhấn mạnh Hungary sẽ không thông qua đợt hỗ trợ tài chính tiếp theo của EU cho Ukraine, trừ khi nước này xóa tên ngân hàng OTP Bank của Hungary ra khỏi danh sách các nhà tài trợ quốc tế cho cuộc chiến của Nga. Trong thông báo đầu tiên về giải trừ hạt nhân được đưa ra tại hội nghị G7 tuần trước, nhóm này đã kêu gọi Nga và Trung Quốc thể hiện tính minh bạch về các kho vũ khí hạt nhân, giống như Mỹ, Anh và Pháp đã làm. Đáp lại, Bộ Ngoại giao Nga ngày 22 tháng 5 ra thông báo nhấn mạnh những tuyên bố về hạt nhân của G7 có mục đích duy nhất là gây áp lực tâm lý, quân sự và chính trị đối với Moscow và Bắc Kinh. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết là tuyên bố của G7 phản ánh giọng điệu chống Nga và Trung Quốc. Những luận điệu của phương Tây về kho vũ khí hạt nhân gây ấn tượng rằng chúng chỉ có một mục đích duy nhất, đó là gây áp lực tâm lý, quân sự, chính trị đối với Nga và Trung Quốc. Ông Ryabkov tuyên bố trong các bình luận đăng trên website của Bộ Ngoại giao. Đằng sau đó rõ ràng là mong muốn bôi nhọ các quốc gia của chúng tôi, ông nói thêm. Bình luận của ông đưa ra sau khi Trung Quốc và Nga có phản ứng gay gắt đối với hội nghị thượng đỉnh G7, cũng như với các tuyên bố của nhóm về loạt vấn đề Moscow gọi là sự kiện ló ấp cho tâm lý bài Nga và bài Trung Quốc. Năm 2022, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và người đồng cấp Nga Vladimir Putin đã cam kết hợp tác không giới hạn ngay trước khi xảy ra xung đột ở Ukraine. Hai nước kể từ đó tiếp tục tăng cường các quan hệ kinh tế, chính trị và quân sự. Ngoài ra, Sputnik ngày 23 tháng 5 dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov tuyên bố là Mỹ đang thao túng dữ liệu mà Washington công bố theo Hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START. Theo vị quan chức, thông tin do Bộ Ngoại giao Mỹ chia sẻ không tuân thủ các quy tắc của Hiệp ước. Trong tuyên bố được Bộ Ngoại giao Nga đăng tải, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cáo buộc số liệu phương Tây công bố thường là hư cấu hoặc giả định. Đặc biệt, dữ liệu do Bộ Ngoại giao Mỹ công bố về New START tiếp tục gây hiểu nhầm do không nhất quán với các quy tắc của Hiệp ước. Ông Ryabkov nói thêm, theo vị quan chức, Nga minh bạch trong các vấn đề hạt nhân và hành động có trách nhiệm. Ông cho rằng các dữ liệu về quy mô kho vũ khí của Anh và Pháp hoàn toàn không thể kiểm chứng được và chỉ là tuyên bố suông. Ở diễn biến khác, Guardian ngày 23 tháng 5 đưa tin Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin đã đến Trung Quốc, dự kiến sẽ gặp gỡ Chủ tịch Tập Cận Bình và ký một loạt thỏa thuận thương mại. Đây là chuyến thăm đầu tiên tới Trung Quốc của ông Mishustin với cương vị là Thủ tướng Nga. Bộ Ngoại giao Nga thông báo ông Mishustin đã đến Thượng Hải vào cuối ngày 22 tháng 5. Theo Điện Kremlin, Thủ tướng Nga sẽ tham gia diễn đàn doanh nghiệp Nga-Trung và thăm một viện nghiên cứu dầu ở Thượng Hải, cũng như hội đàm với các đại diện của giới kinh doanh Nga. Sau đó, Thủ tướng Nga sẽ tới Bắc Kinh gặp gỡ Chủ tịch Tập Cận Bình, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường, hãng thông tấn TASS đưa tin. Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân bày tỏ hy vọng chuyến thăm của ông Mishustin sẽ giúp tăng cường hợp tác giữa Moscow và Bắc Kinh, đồng thời tạo động lực mạnh mẽ cho sự phục hồi của nền kinh tế toàn cầu. Theo TASS, trong chuyến thăm Moscow ngày 20 đến 22 tháng 3, Chủ tịch Tập Cận Bình đã mời Thủ tướng Nga thăm Trung Quốc nhằm thiết lập quan hệ chặt chẽ hơn giữa các bên. Nói về con đường đến NATO đầy trắc trở của Thụy Điển, Thủ tướng Na Uy gần đây tuyên bố Thụy Điển có thể là quốc gia tiếp theo gia nhập Liên minh quân sự. Theo ông Jonas Gahr Støre, tư cách thành viên của quốc gia Bắc Âu có thể được phê duyệt tại hội nghị thượng đỉnh NATO ở thủ đô của Litva vào tháng 7. Hồi tháng 4 vừa qua, Phần Lan đã trở thành thành viên thứ 31 của liên minh quân sự lớn nhất thế giới. Thụy Điển cũng muốn bước vào NATO, nhưng nước này hiện có nhiều vấn đề ngoại giao với Thổ Nhĩ Kỳ, một quốc gia NATO khác. Chi tiêu quân sự của Thụy Điển cũng thấp hơn so với hướng dẫn của NATO là 2% GDP.
Bình luận của Thủ tướng Na Uy đưa ra khi lực lượng NATO cùng với quân đội từ nhiều nước khác bắt đầu cuộc tập trận kéo dài 2 tuần ở Albania và Kosovo. Theo Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg, tư cách thành viên của Phần Lan sẽ mang lại lợi ích cho an ninh của Liên minh vì quân đội Phần Lan đông đảo và được trang bị hiện đại. Về phía Nga, Điện Kremlin tuyên bố sẽ buộc thực hiện các biện pháp đáp trả để đảm bảo an ninh quốc gia trước việc NATO kết nạp thành viên mới. Ở diễn biến khác đáng chú ý, USS Gerald G. Ford, siêu tàu sân bay hạt nhân lớn nhất thế giới của Mỹ, sẽ đến thủ đô Na Uy trong vài ngày tới. Sputnik hôm 23 tháng 5 cho biết lần cuối một tàu sân bay Mỹ đến thăm Na Uy là vào năm 1959. Vì vậy, chuyến cập cảng sắp tới được xem là một sự kiện lịch sử có giá trị biểu tượng rất lớn cho quan hệ đối tác ngày càng tốt đẹp giữa hai nước. Tàu sân bay khổng lồ dài 337 mét có giá 12,8 tỷ đô la đang trong hành trình thực hiện nhiệm vụ đầu tiên của mình. Cảng Oslo của Na Uy sẽ là điểm đến đầu tiên mà khinh hạm uy lực của Hải quân Mỹ ghé thăm. Con tàu hiện ở biển Bắc cùng với tàu khu trục Na Uy Ross Amundsen và đang trên chặng đường đến Oslo. Bộ trưởng Quốc phòng Na Uy Bjorn Aurild Gram cũng có mặt ở trên tàu. Được biết, Bộ trưởng Gram đã thăm tàu sân bay lớn nhất của Mỹ cùng tư lệnh lực lượng vũ trang Eric Christopherson, Bộ trưởng Nghiên cứu Na Uy, Đại sứ Hoa Kỳ tại Oslo và nhiều quan chức khác. Ông Gram đã gọi chuyến thăm của tàu USS Gerald R. Ford là minh chứng rõ ràng cho đảm bảo an ninh mà Mỹ và Na Uy có được thông qua Liên minh NATO cũng như từ quan hệ hợp tác và đối tác thân thiết giữa hai nước. Ông cũng kêu gọi các đồng minh gia tăng sự hiện diện trên lãnh thổ Na Uy, tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc tập trận chung và các sứ mệnh phối hợp. Tư lệnh Na Uy Eric Christopherson cho biết tàu sân bay của Mỹ sẽ tăng cường hỗ trợ đào tạo cho lực lượng Na Uy trong tương lai, đồng thời hoan nghênh quan hệ tốt đẹp giữa các đồng minh. Tuy nhiên, ông phủ nhận việc máy bay Na Uy sẽ hạ cánh trên tàu sân bay Mỹ. Đại sứ Mỹ tại Na Uy Mark Nathanson cho biết là lần cuối cùng một tàu sân bay Mỹ thăm Na Uy vào năm 1959. Do đó, chuyến cập cảng sắp tới được xem là một sự kiện lịch sử, có ý nghĩa biểu tượng vô cùng lớn. Chia sẻ với báo giới Na Uy, ông Nathanson cũng nói rằng hiện tại chúng ta có thể thấy khinh hạm lớn nhất thế giới đang thực hiện chuyến thăm đầu tiên đến Oslo, qua đó thể hiện sự gần gũi và thân tình mà Mỹ dành cho Na Uy. Hy vọng Oslo cũng như vậy. Đại sứ Mỹ cũng nhấn mạnh vai trò sáng lập NATO của Na Uy và gọi quốc gia Bắc Âu này là đồng minh quan trọng do có vị trí gần Nga. Cũng theo Sputnik, các nhà lập pháp của Quốc hội Pháp hôm 22 tháng 5 đã bắt đầu cân nhắc một dự thảo luật liên quan đến kế hoạch quân sự trong giai đoạn 2024-2030, trong đó có đề cập mức tăng ngân sách kỷ lục cho quân đội lên tới 413 tỷ euro. Chính phủ Pháp đã yêu cầu Quốc hội xem xét dự luật theo quy trình cấp tốc. Theo đó, chỉ có một buổi họp được tổ chức để các nhà lập pháp Thượng viện và Hạ viện đọc dự thảo. Giới chức có thể sẽ thông qua luật trước ngày 14 tháng 7. Dự luật nói trên tập trung vào nội dung hiện đại hóa quân đội, đặc biệt là năng lực răn đe hạt nhân, cũng như cải thiện điều kiện trong quân đội với khoản phân bổ 10 tỷ euro. Pháp cũng dự kiến nâng cấp thiết bị đầu tư bảo vệ không gian mạng, không gian vũ trụ và hải quân. Cùng lúc đó, một ngân sách mới cũng được đề xuất với mục tiêu cắt giảm vũ khí hạng nặng như xe tăng, xe bọc thép chở quân. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu, trước năm 2030, quân đội Pháp sẽ nhận 2.300 phương tiện bọc thép Scorpion, ít hơn 30% so với kế hoạch trước đó. Không quân Pháp sẽ nhận 137 máy bay Rafale thay vì 185 chiếc, cùng tổng cộng 35 vận tải cơ A400M thay vì 50 chiếc như kế hoạch trước đó. Hải quân cũng không nhận được 2 trong số 5 tàu hộ vệ. Paris cũng sẽ chi tiêu để bù đắp khoản khí tài thiếu hụt sau khi viện trợ vũ khí cho Ukraine, bao gồm khoản chi 16 tỷ euro bổ sung kho đạn dược, tăng 45% và đầu tư vào phát triển hệ thống phòng không với khoản tiền 5 tỷ euro. Theo Sputnik, các đảng đối lập Pháp đã đưa ra 1.700 yêu cầu sửa đổi. Đối với dự thảo nói trên, họ sẽ xem xét trong 2 tuần, sau đó dự luật sẽ được chuyển đến Thượng viện. Bộ trưởng Quốc phòng Pháp cho biết, theo dự thảo luật, trong giai đoạn 2024-2030, không quân sẽ được cấp ngân sách chưa từng có, tăng lên 400 tỷ euro so với 295 tỷ euro đã được phân bổ trong giai đoạn 2019-2025. Tính toán khoản ngân sách cho cơ sở hạ tầng và các hạng mục khác, tổng ngân sách dành cho không quân Pháp giai đoạn 2024-2030 có thể là 413 tỷ euro. Được biết, trong năm 2023, ngân sách quân sự của Pháp tổng cộng là 43,9 tỷ euro, cộng với một khoản bổ sung 1,5 tỷ euro do Bộ trưởng Quốc phòng yêu cầu. Trong năm 2024, ngân sách sẽ tăng khoảng 3,1 tỷ euro và sau đó sẽ tăng khoảng 3 tỷ mỗi năm cho đến năm 2027. Từ năm 2028, Bộ Quốc phòng sẽ nhận khoản ngân sách thường niên trị giá 4,3 tỷ euro. Thưa quý vị, một sự kiện đáng chú ý gần đây là Mỹ ký thỏa thuận quốc phòng mới với Papua New Guinea.
Sputnik ngày 23 tháng 5 dẫn bình luận của một học giả cho rằng mặc dù thỏa thuận trên không đề cập đến Trung Quốc, nhưng rõ ràng mục đích của Washington vẫn là kiềm chế sức ảnh hưởng của Bắc Kinh ở khu vực ngoài khơi nước Úc. Hôm 2 tháng 5, Mỹ và Papua New Guinea đã chính thức ký một thỏa thuận cho phép Hoa Kỳ tiếp cận các cảng và sân bay của quốc đảo Thái Bình Dương. Hai nước sẽ trao đổi hoạt động trên tàu của nhau, chia sẻ chuyên môn kỹ thuật và giám sát vệ tinh. Được biết, Papua New Guinea nằm cách điểm gần nhất của Úc, chưa đến 100 dặm. Nơi này từng là thuộc địa cho đến năm 1975. Ông Joseph Siracusa, một giáo sư Mỹ nổi tiếng nghiên cứu về lịch sử và ngoại giao quốc tế, chia sẻ với Sputnik rằng thỏa thuận vừa qua là một phần trong nỗ lực rộng lớn hơn của Mỹ nhằm kiềm chế sức ảnh hưởng của Trung Quốc trong khu vực, đặc biệt là khi Bắc Kinh đã ký một thỏa thuận tương tự với Solomon, một quốc đảo nằm ở phía đông Papua New Guinea. Họ đang chơi trò có tổng bằng không trong khu vực. Mỹ không muốn Trung Quốc hiện diện ở Papua New Guinea và thất vọng khi Bắc Kinh có thể tiến vào đảo quốc Solomon, ông Siracusa nói. Vị chuyên gia giải thích thêm, đó là những đảo nhỏ, mọi người biết đấy. Họ phải giao thiệp với các cường quốc lớn trong khả năng có thể và quay cuồng giữa những cuộc tranh giành quyền lực và sức ảnh hưởng. Ý định của Mỹ là tiếp tục kiềm chế Trung Quốc. Trong khi đó, Bắc Kinh chủ yếu muốn len lỏi vào các quốc đảo Thái Bình Dương để hình thành mạng lưới ảnh hưởng và quan trọng hơn là tiếp cận các cảng, bến cảng cũng như khai thác vị trí địa lý, địa chính trị của những nước này. Mặt khác, giáo sư Siracusa đánh giá người Mỹ nghĩ rằng Trung Quốc và Nga đang cấu kết với nhau để can thiệp vào tình hình ở Biển Đông và các quốc đảo, nên đã không ngừng ra sức kiềm chế hai nước này. Ông nói tiếp, dường như họ không biết bất cứ điều gì về lịch sử Trung-Nga. Nếu Washington có thể thấu hiểu hơn một chút, thì mối quan ngại sẽ không quá lớn như họ tưởng tượng. Vị chuyên gia lưu ý thêm, rất nhiều quốc gia trong khu vực, từ những quốc đảo nhỏ như Solomon đến những cường quốc lớn như Ấn Độ, đều chủ yếu quan tâm đến vấn đề nội bộ của mình như giảm thiểu tác hại của biến đổi khí hậu, phát triển cơ sở hạ tầng. Họ sẵn sàng giao thiệp với bên nào đáp ứng điều họ muốn, dù là Mỹ hay Trung Quốc. Tại Nhật Bản, Thủ tướng Fumio Kishida đã bác bỏ đề xuất giải tán Hạ viện nhằm xúc tiến cuộc bầu cử sớm, bất chấp ngày càng có nhiều lời kêu gọi như vậy trong đảng cầm quyền, NHK đưa tin hôm 23 tháng 5. Các nhà lập pháp từ cả đảng cầm quyền lẫn phe đối lập cho biết họ đánh giá cao những gì mà Thủ tướng Kishida đạt được suốt hội nghị thượng đỉnh G7 diễn ra ở Hiroshima vừa qua. Một số chính trị gia nói rằng nhà lãnh đạo đã giúp nhóm 7 nước gửi thông điệp mạnh mẽ đến thế giới. Một số cuộc khảo sát gần đây cũng cho thấy tỷ lệ ủng hộ nội các của ông Kishida đang tăng lên. Hôm 22 tháng 5, khi được hỏi liệu chính phủ có ý định giải tán Hạ viện để bầu cử sớm hay không, Thủ tướng Kishida nói rằng hiện ông không nghĩ tới điều đó và chỉ đang tập trung giải quyết những vấn đề cấp thiết. Tuy nhiên, ngày càng có nhiều lời kêu gọi ngay trong Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền của ông Kishida về việc giải tán Hạ viện càng sớm càng tốt sau những thành tựu mà Thủ tướng đã đạt được tại thượng đỉnh G7. Một chính trị gia nói rằng không có lựa chọn nào khác ngoài giải tán Hạ viện. Trong khi đó, vẫn có một vài nhà lập pháp khác trong đảng cầm quyền thận trọng với ý tưởng đó. Họ lo sợ rằng đảng có thể đối mặt với phản ứng dữ dội nếu cử tri nhận thấy đảng cầm quyền thúc đẩy bầu cử sớm chỉ vì ưu thế hiện có của mình. Còn ở Thái Lan, 8 đảng đối lập đã ký một thỏa thuận thiết lập nền tảng chung với hy vọng tiến đến thành lập một chính phủ liên minh. NHK hôm 23 tháng 5 cho biết là liên minh nói trên do Đảng Tiến Bước lãnh đạo. Ở đây là đảng chiến thắng khi giành được nhiều ghế nhất trong cuộc tổng tuyển cử gần đây, nhưng không đạt được đa số. 8 đảng đã ký một bản ghi nhớ hôm 2 tháng 5 kêu gọi soạn thảo một hiến pháp mới và bãi bỏ chế độ nghĩa vụ quân sự bắt buộc. Tuy nhiên, bản ghi nhớ không bao gồm kế hoạch sửa đổi luật cấm khi quân mà Đảng Tiến Bước đã cam kết. Tất cả đảng khác cũng thận trọng với đề xuất sửa đổi đó. Đảng Pheu Thái cũng là một thành viên của liên minh mới. Đảng này có liên kết với cựu Thủ tướng Thaksin Shinawatra và đã giành số ghế nhiều thứ hai trong cuộc bầu cử vừa qua. NHK lưu ý 8 đảng đối lập của Thái Lan vẫn chưa giành được đa phần trong tổng số ghế ở Hạ viện và Thượng viện. Nếu vượt qua ngưỡng yêu cầu, họ sẽ có quyền chọn ra thủ tướng. Các đảng đang có kế hoạch thu hút phiếu bầu của một số thượng nghị sĩ, tuy nhiên vẫn chưa rõ liệu các nỗ lực đó có được đền đáp hay không. Vì các thành viên Thượng viện đều được chỉ định bởi chính phủ quân sự do quân đội thiết lập. Một nhóm người Trung Quốc sống ở bang Florida của Mỹ hôm 22 tháng 5 đã kiện bang này để phản đối luật cấm công dân Trung Quốc và nhiều nước khác sở hữu nhà và đất ở Florida, thông tin được Reuters đăng tải. Trong một đơn kiện gửi tòa án liên bang ở thành phố Tallahassee, bang Florida, 4 nguyên đơn đại diện bởi Liên đoàn Tự do Dân sự Mỹ, ACLU cho biết, luật tiểu bang có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 cấm công dân Trung Quốc và nhiều nước khác sở hữu bất động sản là vi hiến và vi phạm luật liên bang, cấm phân biệt đối xử trong cung cấp nhà ở.
Văn phòng Tổng trưởng lý Florida chưa phản hồi yêu cầu bình luận của Reuters. Được biết, luật mới nói trên cấm những đối tượng sau đây sở hữu nhà hoặc đất đai ở Florida bao gồm các cá nhân cư trú ở Trung Quốc và những ai không phải là công dân Mỹ hoặc người không có thẻ xanh. Luật của Florida cũng cấm hầu hết công dân ở Cuba, Venezuela, Syria, Iran, Nga và Triều Tiên sở hữu bất động sản trong phạm vi 100 dặm so với các căn cứ quân sự hoặc cơ sở hạ tầng quan trọng như máy bay điện, sân bay, cơ sở lọc dầu. Luật cũng bao gồm một số ngoại lệ như cho phép những người giữ thị thực không cư trú từ những quốc gia trên sở hữu một bất động sản không nằm trong phạm vi 5 dặm so với các cơ sở hạ tầng quan trọng. Thống đốc thuộc Đảng Cộng hòa Ron DeSantis, người được cho là sẽ sớm tuyên bố tranh cử, đã ký luật nói trên vào hồi đầu tháng 5. Ông cho rằng luật sẽ giúp bảo vệ người Mỹ khỏi những ảnh hưởng từ Trung Quốc. Những người cố tình sở hữu bất động sản vi phạm luật sẽ bị buộc tội hình sự, phạt tiền hoặc ngồi tù. Trong vụ kiện hôm 22 tháng 5, ACLU cho biết luật mới của Florida vi phạm các điều khoản của Hiến pháp Hoa Kỳ, trong đó bảo vệ sự bình đẳng và đảm bảo các quy trình đúng pháp luật. ACLU cũng cho rằng luật trên vi phạm đạo luật nhà ở công bằng của liên bang, vốn cấm hành vi phân biệt đối xử về nhà ở dựa trên chủng tộc và quốc gia. Cũng liên quan đến Mỹ, một bức ảnh giả mạo về vụ nổ gần Lầu Năm Góc đã lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội vào ngày 22 tháng 5, khiến chứng khoán Mỹ sụt giảm trong thời gian ngắn. Hình ảnh dường như được tạo ra bởi công nghệ trí tuệ nhân tạo, cho thấy cột khói đen cao bốc lên ở gần Lầu Năm Góc. Hình ảnh đã được đăng trên mạng xã hội bao gồm từ một tài khoản nhại theo Bloomberg News. Sự việc đã gây hoang mang cho các nhà đầu tư, khiến chỉ số Dow Jones bốc hơi hơn 100 điểm trong thời gian ngắn. Cơ quan cứu hỏa địa phương nhanh chóng đăng trên Twitter đính chính rằng không có vụ nổ hoặc sự cố nào xảy ra ở gần Lầu Năm Góc và không có mối nguy hiểm nào đối với người dân. Theo NHK, sự việc dấy lên nhiều lo ngại về công nghệ AI. Trước đó đã có một tấm ảnh giả mạo về cựu Tổng thống Donald Trump bị cảnh sát lôi đi. Ngày 22 tháng 5, công ty mẹ của Facebook là Meta đã nhận mức án phạt kỷ lục 1,2 tỷ euro do vi phạm các quy tắc bảo vệ dữ liệu của Liên minh châu Âu EU. Ngoài ra, EU cũng ấn định thời hạn 5 tháng để Meta ngừng chuyển dữ liệu của người dùng sang Mỹ, Reuters đưa tin. Theo một tuyên bố của Ủy ban Bảo vệ dữ liệu Ireland, khoản tiền phạt được áp đặt liên quan đến việc Meta tiếp tục chuyển dữ liệu cá nhân. Đây là một trong những mức án phạt nặng nhất trong 5 năm qua kể từ khi EU ban hành luật bảo vệ sử dụng chung. Trước đó vào năm 2021, Luxembourg đã áp đặt mức phạt kỷ lục 746 triệu euro đối với Amazon.com do vi phạm luật này. Theo Reuters, Meta cho biết trong một tuyên bố họ sẽ kháng cáo phán quyết bao gồm khoản tiền phạt vô lý và không cần thiết, đồng thời yêu cầu tòa hoãn thi hành lệnh. Cuộc chiến dai dẳng về nơi Facebook lưu trữ dữ liệu đã nổi lên từ một thập kỷ trước, sau khi nhà vận động quyền riêng tư của Áo Mark Stram đâm đơn kiện nhằm vô hiệu hóa thỏa thuận giữa Mỹ và EU về chia sẻ dữ liệu. Hồi tháng trước, Meta tuyên bố rằng họ không đợi một hiệp ước mới tạo điều kiện chuyển an toàn dữ liệu cá nhân của công dân EU sang Mỹ được thực hiện đầy đủ trước khi phải tạm dừng chuyển. Ủy ban châu Âu dự kiến sẽ hoàn tất hiệp ước chuyển dữ liệu của Mỹ vào mùa hè này. Tiếp tục là một số diễn biến đáng quan tâm khác. Ngày 22 tháng 5, hàng ngàn đại diện các công đoàn đã xuống đường ở Bruxelles để lên án hành động tấn công vào quyền đình công. Cảnh sát thông báo là 18.000 người đã tham gia cuộc biểu tình ôn hòa do 3 công đoàn lớn nhất của Bỉ là CSC, FGTB và CGSLB đồng tổ chức. Cuộc biểu tình diễn ra sau khi một tòa án ở Bỉ ủng hộ yêu cầu của tập đoàn Den Haag cấm công nhân bãi công bên ngoài các siêu thị và nhà kho của họ. Công đoàn FGT đã viết trong một tuyên bố rằng các quyền tự do của công đoàn đã bị tấn công trong nhiều năm ở Bỉ, nhưng các hành động khiêu khích và vi phạm các quyền này đã đạt một tầm cao mới từ sau vụ Den Haag. Với việc triển khai ồ ạt nhân viên tòa án và cảnh sát tại các nơi bãi công trên khắp đất nước, quyền được hành động tập thể đang bị tác động nghiêm trọng. Theo 3 công đoàn trên, kế hoạch nhượng quyền thương mại 128 siêu thị tại Ahold Delhaize có thể làm ảnh hưởng đến điều kiện làm việc và gây ra làn sóng sa thải nhân viên, Reuters cho hay. Một nguồn thạo tin ngày 22 tháng 5 nói với Reuters rằng các nhà tổ chức Thế vận hội mùa hè 2024 có kế hoạch lắp ngọn đuốc Olympic trên tháp Eiffel. Các du khách đã bày tỏ nhiều ý kiến trái chiều về thông tin này. Nguồn tin cho biết vì lý do kỹ thuật, ngọn đuốc sẽ không được đặt trên đỉnh tháp và vẫn chưa rõ liệu ngọn lửa sẽ hiện diện ở nơi này trong suốt Thế vận hội hay không. Tuy nhiên, sự kết hợp của hai hình ảnh mang tính biểu tượng sẽ là một bối cảnh ấn tượng cho sự kiện. Tôi nghĩ sự kết hợp sẽ rất tuyệt. Là một người Mỹ, chúng tôi không có bất cứ điều gì như thế này. Và tòa tháp đã trông giống như một ngọn đuốc rồi, du khách Julian Coney chia sẻ.
Tuy nhiên, du khách người Anh tên là Kate Weber nói rằng bà thích được nhìn ngọn đuốc thắp sáng gần sân vận động hơn. Nếu ngọn đuốc nằm trên tháp Eiffel, nó sẽ trở thành một biểu tượng cho du lịch. Nhưng ngọn đuốc sẽ mang tính thể thao hơn nếu được đặt trong một sân vận động, bà Kate nói. Người phát ngôn của Thế vận hội Paris 2024 nói với Reuters rằng địa điểm thắp đuốc trong ngày khai mạc vẫn chưa được quyết định. Thế vận hội Paris dự kiến diễn ra từ ngày 26 tháng 7 đến ngày 11 tháng 8. Reuters đưa tin hàng trăm người đã tập trung ở vùng Kashmir vào ngày 22 tháng 5 để phản đối Ấn Độ tổ chức hội nghị du lịch G20 ở khu vực tranh chấp trên dãy Himalaya. New Delhi đang tổ chức sự kiện tại thủ phủ mùa hè Srinagar của bang Kashmir từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 5. Động thái vấp phải sự phản đối của Pakistan và Trung Quốc. Theo một quan chức địa phương, một số người biểu tình đã tập trung ở Muzaffarabad, thủ phủ khu vực Kashmir do Pakistan kiểm soát và một số thành phố khác. Người dân phản đối hội nghị và hô vang khẩu hiệu tẩy chay G20, hãy đi khỏi nơi đây, Ấn Độ. Ngoại trưởng Pakistan Bilawal Bhutto Zardari đã đến thăm khu vực và phát biểu trước Đại hội đồng lập pháp của Kashmir vào ngày 22 tháng 5. Ông gọi hội nghị G20 là bất hợp pháp và cho rằng đây là nỗ lực của Ấn Độ nhằm kiểm soát khu vực tranh chấp. Ông chỉ trích Ấn Độ đang lạm dụng vị trí của mình và kêu gọi thế giới lưu ý đến những vi phạm nhân quyền trắng trợn kể từ khi New Delhi hủy bỏ quy chế đặc biệt của Kashmir vào năm 2019, chuyển vùng này thành lãnh thổ liên bang. Kể từ đó, hội nghị du lịch G20 là sự kiện quốc tế đầu tiên trong khu vực. Hiện Bộ Ngoại giao Ấn Độ chưa bình luận về diễn biến trên. Kể từ ngày độc lập vào năm 1947, Ấn Độ và Pakistan đã lâm vào nhiều cuộc chiến, trong đó tranh chấp ở Kashmir là nguyên nhân của hai xung đột. G20 gồm các nước G7, Liên minh châu Âu và một số nước khác. Hội nghị thượng đỉnh của nhóm dự kiến diễn ra ở Ấn Độ vào tháng 9. Thưa quý vị, Trung Quốc vừa ban hành hướng dẫn cho các tỉnh với kế hoạch xây dựng hệ thống dịch vụ cơ bản chăm sóc người cao tuổi đến năm 2025, nỗ lực mới nhất của chính quyền Bắc Kinh nhằm ngăn chặn nguy cơ khủng hoảng từ vấn đề nhân khẩu học. Reuters ngày 22 tháng 5 cho hay, theo hãng thông tấn nhà nước Trung Quốc Tân Hoa Xã, việc thúc đẩy xây dựng hệ thống chăm sóc dịch vụ người cao tuổi là nhiệm vụ quan trọng để thực hiện chiến lược ứng phó tình trạng dân số già hóa hướng đến sự bình đẳng đối với các dịch vụ công cơ bản. Theo đó, hướng dẫn của chính phủ yêu cầu tất cả các tỉnh thực hiện một danh sách các dịch vụ chăm sóc người cao tuổi dựa trên các cơ sở như mức độ phát triển kinh tế xã hội, tình hình tài chính. Cụ thể, các dịch vụ chăm sóc bao gồm sự hỗ trợ về vật chất và công tác điều dưỡng. Đồng thời, tất cả các tỉnh phải cung cấp dịch vụ thăm nom, chăm sóc người già neo đơn, người cao tuổi, các gia đình gặp khó khăn tài chính. Ngoài ra, hướng dẫn đối với các tỉnh cũng nhắc nhở cần phải cải thiện hệ thống lương hưu cơ bản, triển khai hệ thống an ninh chăm sóc dài hạn kết nối với bảo hiểm, phúc lợi và hỗ trợ. Tân Hoa Xã cũng cho biết các cơ sở chăm sóc người cao tuổi sẽ được xây mới theo tiêu chuẩn của chính phủ. Trong khi đó, các cơ sở cũ hơn sẽ được cải tạo để mang lại môi trường an toàn, thuận tiện và thoải mái. Reuters cho hay tình trạng người già có lương hưu ít ỏi và không được chăm sóc đang là một trong những vấn đề đau đầu nhất của Trung Quốc, khi quốc gia này phải đối phó với cuộc suy thoái nhân khẩu học đầu tiên kể từ cách mạng văn hóa của Mao Trạch Đông. Theo báo cáo của Viện Hàn lâm Khoa học Trung Quốc, 11 trong số 31 khu vực pháp lý cấp tỉnh của Trung Quốc đang bị thâm hụt ngân sách lương hưu. Viện Hàn lâm Khoa học Trung Quốc cũng dự báo hệ thống hưu trí sẽ cạn tiền vào năm 2035. Vào lúc này, các nhà dưỡng lão đắt đỏ nằm ngoài tầm với của nhiều người già. Trong khi đó, các lựa chọn công cộng thường không phù hợp hoặc những người cao tuổi cũng không mong muốn sinh sống với môi trường này. Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, đến năm 2035, số người từ 60 tuổi trở lên sẽ lên đến con số 400 triệu người so với mức 280 triệu như hiện nay. Các nhà phân tích cho biết Trung Quốc đang có 8 triệu giường tại các cơ sở cộng đồng và viện dưỡng lão. Tuy nhiên, với tình trạng dân số già hóa, có thể quốc gia này sẽ cần đến 40 triệu giường trong tương lai. Bức tượng Chúa Cứu Thế của Brazil mới đây đã tắt đèn, thể hiện sự ủng hộ đối với tiền đạo Vinicius Junior của câu lạc bộ Real Madrid, người phải chịu những lời lẽ phân biệt chủng tộc từ các cổ động viên trong một trận đấu tại La Liga vào cuối tuần qua. Ánh sáng của địa danh mang tính biểu tượng ở thành phố Rio de Janeiro, cùng bang với João Goncalves, nơi cầu thủ Vinicius sinh ra, đã bị tắt trong 1 giờ, bắt đầu lúc 18 giờ ngày 2 tháng 5 theo giờ địa phương, để đánh dấu ngày mà chính phủ Brazil và các liên đoàn bóng đá thế giới đoàn kết lên án nạn phân biệt chủng tộc đang tồn tại ở giải vô địch bóng đá quốc gia Tây Ban Nha. Động thái do Tổng giáo phận Charcuterie, đơn vị chịu trách nhiệm tượng Chúa Cứu Thế, phối hợp thực hiện với Liên đoàn bóng đá Brazil và tổ chức giám sát phân biệt chủng tộc trong bóng đá. Trong một tuyên bố chung, các bên nêu rõ hành động này là một phần trong cuộc chiến chống lại phân biệt chủng tộc, thể hiện tình đoàn kết với các vận động viên và tất cả những người đang phải chịu định kiến trên toàn cầu. Tiền đạo Vinicius Junior chia sẻ trên Twitter rằng: "Đen và uy nghiêm, Chúa Cứu Thế đang như thế. Tôi cảm thấy xúc động vì hành động đoàn kết này, nhưng trên hết tôi muốn truyền sức mạnh cho cuộc đấu tranh của chúng ta.
Trước đó, Brazil đã kêu gọi các cơ quan quản lý thể thao và chính phủ Tây Ban Nha trừng phạt những cá nhân liên quan đến hành vi phân biệt chủng tộc đối với cầu thủ. Trong khi đó, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA Gianni Infantino và các nhân vật nổi tiếng trong làng thể thao như là Kylian Mbappe, Rio Ferdinand hay tay đua công thức 1 Lewis Hamilton đã lên tiếng bảo vệ chân sút 22 tuổi. Người đứng đầu Liên đoàn bóng đá Tây Ban Nha, Luis Rubiales, đã thừa nhận phân biệt chủng tộc là một vấn đề mà Tây Ban Nha đang phải đối mặt. Ông đồng thời thể hiện sự ủng hộ đối với cầu thủ Real Madrid và chỉ trích Chủ tịch La Liga. Khép lại chương trình hôm nay với một giải đua vô cùng đặc biệt. Theo đó, ban tổ chức giải đua thuyền máy chạy hoàn toàn bằng điện có tên là E1 vào tháng 5 này nói với Reuters họ đã hoàn thành thử nghiệm các con thuyền ở miền Bắc nước Ý với các cánh ngầm được thiết kế lại và chức năng tăng tốc được cải thiện để đảm bảo khả năng vượt. Giải đua E1 là cuộc thi vô địch đầu tiên sử dụng thuyền bằng điện được công nhận bởi Liên đoàn đua thuyền máy quốc tế GIM. Nó được tổ chức để nâng cao nhận thức về sử dụng phương tiện thân thiện với môi trường. Những chiếc thuyền này gọi là Rowboat có một chỗ ngồi được cung cấp năng lượng bởi pin 150 kW và có thể đạt tốc độ 50 hải lý mỗi giờ, tương đương 92 km/h. Nó rất mạnh mẽ, bạn thực sự phải cẩn thận trong việc kiểm soát thuyền vì công nghệ cho phép phương tiện tăng tốc rất nhanh chỉ trong khoảng 20 giây. Ông Gianmarco Casiroghi, người thử nghiệm Rowboat cho biết, yếu tố tốc độ được chú trọng để tạo nên sự hấp dẫn cho cuộc đua thuyền. Tôi nghĩ sẽ có nhiều vụ vượt thuyền trên đường đua. Ông Casiroghi nói, mỗi chiếc Rowboat dùng trong cuộc đua đều giống hệt nhau, dài 7 mét, rộng 2 mét, cao nửa mét. 10 đội thi sẽ bao gồm 2 người lái thuyền, một nam một nữ. Ngôi sao tennis Rafael Nadal và tay đua công thức 1 cho Red Bull Racing, Sergio Perez sẽ tham gia tranh tài cùng với các đối thủ khác chưa được công bố. Giải E1 đồng sáng lập bởi doanh nhân người Tây Ban Nha Alejandro Agag, cùng kỹ sư từng làm việc cho Ferrari và Red Bull, ông Jordi Basso. Quá trình đấu thầu để tìm ra 8 thành phố đăng cai cho 3 mùa đầu tiên của giải E1 sẽ sớm bắt đầu, theo Reuters. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến về chính trường thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại.